Vì nghĩ rằng thời gian sẽ làm dịu đi những hoạt động dị thường xảy ra trong nhà, nên một người đàn ông người Pháp có tên là Tristan đã sống chung với những hoạt động không thể giải thích đó suốt 3 năm nay. Và trong khoảng thời gian ấy, anh ta đã ghi lại toàn bộ những gì dị thường xảy ra bấy lâu và chia sẻ lên trang TikTok cá nhân. Gần đây, Tristan đã có cập nhật thêm một vài video đáng lo ngại khác. Anh cho biết bất cứ khi nào ở nhà hay trong phòng một mình, anh luôn có cảm giác như có ai đó đang dõi theo từng bước chân của mình vậy. Mặc dù không chắc, nhưng sau những gì anh đã được trải nghiệm trong ngôi nhà này, anh biết cảm giác đó không sai. Một đêm gần đây, khi anh ta đang nằm trên giường, thì có điều kỳ lạ xảy ra với cửa phòng anh. Vì thói quen nên khi ngủ, Tristan không bao giờ đóng cửa phòng và lúc bấy giờ không rõ nguyên nhân. Nhưng sau khi những âm thanh giống như tiếng bước chân dừng lại, cũng là lúc cánh cửa phòng Tristan di chuyển một cách chậm rãi như vậy. Một số người cho rằng có thể là do gió, nhưng số khác lại không đồng ý với ý kiến đó. Vì nếu đúng như vậy thì cánh cửa kia nó sẽ chuyển động dứt khoát, thay vì chậm rãi đều đặn như có ai đó đẩy nó vậy. Điều này khiến giả thuyết về tác động vật lý ngẫu nhiên trở nên thiếu thuyết phục. Vài ngày sau, những điều kỳ lạ dường như trở nên rõ nét hơn. Mặc dù là giữa ban ngày, nhưng không vì thế mà các hoạt động không thể giải thích kia giảm đi. Ngược lại, chúng trở nên mạnh bạo hơn. Một cánh cửa đột nhiên đóng sầm lại đầy giận dữ. Tristan nói, trước đó anh có kiểm tra cái cửa cuốn tay này để tìm ra nguyên nhân vì sao nó luôn tự xoay như vậy. Nhưng anh cũng đành chịu, vì mọi thứ vẫn trong tình trạng tốt. Duy chỉ có điều kỳ lạ là nó luôn tự hạ xuống vào ban trưa. Một ngày khác, Tristan đã có thử làm một thí nghiệm nhỏ, nhưng kết quả cho ra lại là một điều anh ấy không thể ngờ. Xem nha. Khu hành lang tối dẫn vào phòng ngủ của anh là nơi thường xuyên xảy ra những điều kỳ lạ. Đó là lý do anh đã thử đặt điện thoại quay về hướng đó. Và sau một thời gian chờ đợi, đã có điều kỳ lạ xảy ra với cái giỏ đựng đồ của Tristan. Bạn có thể giải thích vì sao nó có thể bay ra khỏi kệ như vậy không? Nhưng hãy khoan, vì điều đó không kỳ quái bằng khoảnh khắc này. Trước khi cái giỏ bị rơi ra khỏi kệ tủ, ở phía bên kia, ngay ngưỡng cửa, đã xuất hiện một thứ gì đó mà nếu không tăng độ sáng lên, bạn sẽ khó có thể nhận ra nó. Một thứ gì đó dường như trong suốt đã đứng ở đó đủ lâu để bạn có thể nhận ra sự hiện diện của nó.
nhưng vì thiếu ánh sáng khiến cái bóng dường như bị loãng vào bóng tối, làm cho nó càng khó thấy hơn. Có một số giả thuyết được đặt ra cho cái bóng kỳ lạ đó. Người ta đoán có thể là do sự phản chiếu ánh sáng từ ống kính camera, hoặc đơn giản chỉ là ảo ảnh mà thôi. Nhưng theo số đông thì họ không nghĩ như vậy, bởi kèm theo đó là sự di chuyển này rất khó để giải thích. Nhưng để có cái nhìn rộng hơn về những sự kiện trên, mình thật sự muốn nghe ý kiến từ các bạn. Phải chăng chính thứ này là nguyên nhân chính của những tác động vô hình đã và đang xảy ra trong nhà Tristan bấy lâu nay? Bạn sẽ là người quyết định. Khi đón con trước nhà để đến nhà bà ngoại, một người mẹ đơn thân có tên là Sisi đã vô cùng ngạc nhiên và có phần khó hiểu trước những phản ứng kỳ lạ của cậu con trai nhỏ Clarence. Lúc bấy giờ thằng bé đang hồn nhiên mở cửa bước ra thì chiếc camera trước nhà đã ghi lại được những diễn biến kỳ lạ này. Ready to go, grandmas? Come on. Let's go. I want you. She's got cups. Okay. Yeah. Dada! Upstairs. Hurry You me. got a jacket for her? Say hungry I don't. me. Oh, wait. What? No, okay. Oop, come on, Clarence. I think my mom's got one. Okay. What, Daddy? That's what I was just about to ask. What did you say, Clarence? What did you say, bud? Did you say bye too? I said bye. I said bye, Daddy. Oh, okay. Khi chia sẻ cảnh quay này lên trang cá nhân, Sisi chỉ nghĩ rằng nó có một chút kỳ lạ và có cả sự dễ thương trong đó, khi đứa con trai nhỏ của cô được cho là đang nói chuyện với bà nó, là người đã qua đời cách đó vài tháng. Người phụ nữ hoàn toàn không hề khẳng định đoạn video này có yếu tố liên quan đến huyền bí. Nhưng khi cảnh quay được nhiều người biết đến, một số người xem nhạy bén đã nhận ra một chi tiết nhỏ khiến cho cảnh quay an ninh này trở nên kỳ lạ hơn. Dường như khi cậu bé vừa bước ra khỏi nhà, đã có một giọng nói nho nhỏ gọi nó, và sự phản ứng của thằng bé lúc bấy giờ đã cho thấy nó cũng nghe thấy giọng nói lạ đó. Come on. Let's go. Dada! Upstairs. Hurry You me. got a jacket for her? Khi tăng âm lượng cảnh quay lên, bạn sẽ dễ dàng nghe thấy giọng nói như thì thầm đó, Honey. Những sự phản ứng của cậu bé đã cho thấy nó đang tương tác với một người, và theo như những gì thằng bé nói, đó chính là người cha đã khuất của cậu. Okay. What, Daddy? Sự phản ứng và từng câu nói hồn nhiên của cậu bé đã khiến nhiều người xem thương cảm và tin rất có thể từ trên thiên đàng, người cha ấy vẫn dõi theo đứa con nhỏ của mình. Okay. What, Daddy? Trong khi một mình đi khám phá vùng đất ít người lui tới, nằm ở trung tâm Park Hill, Oklahoma, một người đàn ông có biệt danh là Penguin đã vô tình ghi lại được một điều gì đó kỳ lạ. Nhưng trước khi đi đến cảnh quay kỳ lạ đó, chúng ta hãy tìm hiểu sơ lược về vùng đất này nhé. Đây là một khu đất rộng lớn tập hợp các tòa nhà kiểu cũ, nơi dành riêng cho các nữ sinh Cherokee. Điều không may là một trong số tòa nhà nội trú đó đã bị thiêu rụi vào năm 1877. Dĩ nhiên là vào thời điểm khám phá nơi đây, Penguin chưa biết về quá khứ đen tối đó. Chỉ sau khi có được những trải nghiệm hơi rợn rợn này, anh ấy mới tìm hiểu về nơi đây. Xem nha. Am I tripping or is there something going on in here? What the? Ô Siêu, người đó đủ, khổ gì lo hận
orthodoxy, Sonny. After moving to Indian Territory, Cherokee Nation set aside 1 acre of ground for ancient church congregation. Moravians, Baptists. Dude, that's so creepy. Why is this? Mặc dù trung tâm đã đóng cửa nhiều năm, nhưng bên trong một khu nhà, một đoạn ghi âm kỳ lạ vẫn được phát ở đó. Lúc này sự tò mò của Penguin đã thôi thúc anh ta phải tìm hiểu xem chuyện gì đang xảy ra bên trong. Và những gì máy quay của anh ta bắt được thật sự rất lạ. Dude, that scared me. I was like, there's someone in there. At Mount Zion Church, where I pastor, we conduct our services in both languages, Cherokee and English. And we have a including Cherokee audience. Một thứ gì đó bên trong vừa phớt qua ngay trước mặt Penguin. Không riêng gì người trong cuộc, một lượng người xem cũng không thể xác định đó là gì. Họ đoán có thể đó chỉ là sự phản chiếu ánh sáng mà thôi. Nhưng bên cạnh đó có một số ít đoán rằng đó giống như là hình dáng của một cô gái mặc váy trắng. Nhưng còn bạn có nhìn thấy giống họ không? Hay trong suy nghĩ của bạn đó là một thứ gì khác? Hãy đặt suy nghĩ đó dưới phần bình luận nhé. Một khoảnh khắc khá kỳ lạ được vô tình ghi lại bởi một nhân viên địa ốc người Tây Ban Nha. Lúc bấy giờ anh đang ghi hình về một ngôi nhà vừa được xây cất trên một khu đất để chào bán. Và trong lúc đi quanh ngôi nhà như thế, tuy camera điện thoại của anh không bắt được gì lạ, nhưng nó có thể thu được những âm thanh không thể xác định này. Amigos, me acaba de pasar algo muy curioso y neta estoy cagadísimo, amigos. Se los juro y perdón por la expresión. Estaba yo grabando unas casas que tenemos y empecé a grabar un video, luego voy entrando a la casa, voy grabando el otro video, grabo parte de la sala, me voy hacia la cocina y de repente se me ocurre ver cómo va el video, o sea, si hay una parte que tengo que volver a grabar y todo ese rollo. Y vean lo que acaba de pasar. No es mentira, se los juro que no es mentira. Es algo 100% neta. Chequen el video. Rápido. Hola. Ya me lo dijeras. Bien. Như bạn cũng có thể nghe thấy, lúc bấy giờ giọng nói của một đứa bé không biết từ đâu phát ra, nghe rất gần anh ta, giống như đứa bé đang đi theo, bám sát anh ấy vậy. Hola. Điều kỳ lạ là trong khi ghi hình, anh ta hoàn toàn không nghe thấy gì xung quanh cả. Chỉ sau khi kiểm tra lại cảnh quay, người đàn ông mới nhận ra giọng nói lạ đó. Không thể giải thích được điều này, nên anh đã đưa cảnh quay kỳ lạ cho mẹ anh cùng xem. En la casa. Mira mi piel. Ngay cả mẹ anh cũng vô cùng ngạc nhiên khi nghe thấy giọng nói đứa bé vang ra từ chiếc điện thoại, vì bà biết rõ không có đứa bé nào ở trong khu vực đang xây cất này cả. Điều khiến cho cả hai mẹ con vô cùng hoang mang, lo sợ, đó là từng lời nói đứa bé kia nói ra có điều gì đó đen tối. Và để giải thích cho cảnh quay kỳ lạ, người đàn ông đã nói như thế này. La neta, de verdad, no les estoy mintiendo. O sea, yo cuando veo ese video me estaba cagando de miedo. Incluso fui a ver a mi mamá que andaba conmigo y le digo, mire, cheque esto. Y no encontramos una explicación. El muchacho que estaba por ahí cerca dijo, no, pues por aquí no hay, no espantan. Y se haber sido los niños que andan por allá. Pero por muy niños que anduvieran por allá, en la otra casa, se escuchaba aquí. Anh ta nói mình rất sợ khi xem lại cảnh quay đó. Ngay cả mẹ anh cũng không thể giải thích
hay có thể đưa ra một suy đoán nào hợp lý cho những gì chỉ vừa mới xảy ra? Vậy theo bạn, điều gì có thể tạo ra những giọng nói không hề mơ hồ kia? Là một cơn gió thổi qua micro, hay cảnh quay này đã qua chỉnh sửa âm thanh, hoặc là một điều bí ẩn có liên quan đến siêu linh? Bạn sẽ là người quyết định. Sau sự ra đi đột ngột của một giáo viên, ngôi nhà của cô ấy cũng bị bỏ lại không ai chăm sóc. Và gần đây được sự giới thiệu của dịch vụ môi giới, một bà mẹ có tên là Violence đã tìm đến và có ghi lại một số video về ngôi nhà. Ban đầu, mọi chuyện diễn ra bình thường, nhưng sau đó, đứa con mới biết đi của cô bắt đầu có những cử chỉ lạ, như thể nó đang nói chuyện với một ai đó mà mắt cô không thể thấy. Kỳ lạ hơn nữa, con chó đang ngồi trên xe, nó cũng có những phản ứng khiến cô lo lắng. Khi đó nó cứ nhìn chăm chăm vào một nơi nhất định của ngôi nhà một cách bất thường. Vào thời điểm ghi hình ngôi nhà, ngoài đứa con mới biết đi và con chó đang ngồi trong xe, Violence hoàn toàn đơn độc ở đây. Đến khi nhìn thấy những hành vi kỳ lạ của chúng, người phụ nữ bắt đầu quan sát kỹ hơn vào ngôi nhà. Và lúc này mắt cô ấy bắt đầu nhìn thấy dường như có một thứ gì đó đang ở trên tầng 2 nhìn xuống họ. There's something moving in the door. The thing is, that door in there is really stiff. Like all of them are. So, there's nothing hanging there. What is that? It's creepy. It's gotta be something. I don't know what the it just what holy. Không rõ đó là gì, vì tại nơi đó chỉ thấy duy nhất một màu đen, và thứ đó cũng đen từ đầu tới chân. Mọi thứ chỉ được nhìn thấy khi thứ đó di chuyển. Mặc dù khi đó là ban ngày và bầu trời cũng rất đẹp, không âm u, nhưng vì một lý do nào đó không thể nhìn thấy rõ hình dáng của cái thứ đang đứng ở ngưỡng cửa trên tầng 2 kia. Vào thời điểm ngay khi nhìn thấy sự di chuyển trên tầng 2, Violence đã rời đi không lâu sau đó vì nỗi sợ hãi đã bắt cô phải làm như vậy. Mãi về sau, khi cô ấy chia sẻ cảnh quay lạ lên trang cá nhân, một số bình luận từ người xem nói rằng hình dáng kia là cái bóng của một người, có thể một ai đó đang ở trong ngôi nhà tàn hoang kia, người vô gia cư chẳng hạn. Để làm sáng tỏ câu chuyện mờ ám đó và nhắc là có rất nhiều lời khuyên từ người xem, nên Violence đã tìm đến đúng cái nơi mà thứ đen tối kia từng xuất hiện. Here is the stairwell, okay, that you see. There's the porch. And here is the doorway in question that, like the notorious doorway that had whatever. Look at these are like notes still that from Emily, the daughter. And these are from the lady who died here. And then, oh, I hate it in here. I mean, it gets even creepier once you go downstairs. I'm not even going down. Well, fuck, I don't know. Okay, I said I'd do a walkthrough. I'm not going down this way though. I'll show you. But, of course, it's literally it's like barely hanging on. There's the downstairs. I do not even want to. Sau khi xác định được vị trí bóng đèn bí ẩn xuất hiện, Violence đã đi xuống tầng dưới kiểm tra thêm, và cô đã đưa ra một suy nghĩ cá nhân như thế này. However, I mean, during the day, it's not as bad. And especially if there's people here, I feel fine. It's like, I'm totally fine, as long as there's people here. But when it's just me, and when it's, especially when it's starting to get dark out, no, forget it, I'm not. Nếu có người ở đây, cô ấy cũng cảm thấy bình thường. Nhưng ban đêm thì Violence không chắc, vì với cô khung cảnh nơi đây quá lạnh lẽo. Và cũng như bao người xem khác, Violence cảm thấy bất an khi vô tình nhìn thấy hình dáng bí ẩn không thể xác định này. Nó khiến cô và một số người xem liên tưởng đến người giáo viên đã mất một cách đột ngột trước đó.
Bây giờ sau chuỗi lại sự phản ứng kỳ lạ của đứa con đến con chó ngồi trong xe và cả sự xuất hiện này, liệu tất cả có liên quan đến nhau không? Hay chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên? Bạn sẽ là người đưa ra quyết định đó. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.